Chào mọi người trở lại với kênh Check-in Việt Nam. Hôm nay tôi chia sẻ với mọi người về một địa điểm mới. Địa điểm check-in cũng không phải là cũ mà cũng rất là mới đối với nhiều người chưa biết đến địa điểm check-in này. Đây có tên là chung cư Thanh Đa, một chung cư rất là cũ, được xây dựng từ rất lâu, từ năm 1972. Thì tôi sẽ nói sơ bộ một chút về không gian ở chung cư này. Trước mắt tôi đây là dòng sông Sài Gòn, một dòng sông huyết mạch của thành phố Hồ Chí Minh. Dòng sông này mang rất là nhiều tiền tài của cải về cho thành phố Hồ Chí Minh. Kế bên cạnh các bạn có nhìn thấy đó là tòa nhà Landmark không? Tòa nhà Landmark 81, tòa nhà cao nhất thành phố Hồ Chí Minh và cũng là tòa nhà cao nhất Việt Nam hiện tại bây giờ. Đó là một trong những trung tâm thương mại lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh và là nơi mà có nhiều người đến check-in và là một địa điểm mà mọi người trong thành phố Hồ Chí Minh đến tham quan và chụp hình, cũng giống như việc mà mua sắm, ăn uống. Và các bạn có thể thấy là ở phía dưới tòa nhà 81 thì cũng có rất là nhiều block chung cư hiện đại. Những block chung cư đó thì cũng mới xây gần đây, từ những năm 2005, tức là ước chừng khoảng 20 năm. Đó là chung cư hiện đại. Những chung cư đó thì cũng mới xây gần đây. Còn nhìn sang bên này, các bạn có thể thấy đây là những tòa nhà chung cư gọi là chung cư Thanh Đa, chung cư hiện đại nhất ngày xưa của chế độ Sài Gòn cũ. Mình sẽ không nói về chính trị, không nói về lịch sử, mình chỉ nói về khía cạnh chung cư này được xây dựng. Thì so với thời gian đó thì chung cư này được xây dựng với mức là kiên cố, với 4 tầng tòa nhà. Và đây là một trong những khu vực nằm ở trong trung tâm Sài Gòn. Bên đây là đường đi vào chung cư Thanh Đa. Hiện tại thì chung cư Thanh Đa đây đang được hiện đại hóa và mọi người thì cũng đang buôn bán, sinh sống và làm việc rất là nhiều ở đây. Trước mắt các bạn cũng có thể thấy là có rất là nhiều lá cờ treo ở khắp mọi nẻo đường trên đường phố, bởi vì ngày hôm nay là ngày mà tất cả công dân Việt Nam đi bầu cử cho đại biểu Quốc hội, là một sự kiện rất là quan trọng của nước Việt Nam. Mình sẽ bỏ qua những cái phần về chính trị. Chúng ta sẽ nói về không gian và vẻ đẹp ở địa điểm này. Địa điểm này thì mình đang muốn nói về sự hoài cổ và là điểm check-in mà có thể là sau này không còn nữa. Ở đây thì có dòng sông Sài Gòn, và bên cạnh dòng sông Sài Gòn đó các bạn có thể thấy là có rất là nhiều ghế, mọi người có thể ngồi vào buổi chiều rất là mát như thế này và có thể chill và có thể tâm sự, nói chuyện. Chỉ trước đó là những tòa nhà hiện đại, thì đó là câu chuyện của tương lai. Còn câu chuyện bây giờ, tức là những tòa nhà này sẽ không còn nữa. Trong tương lai gần đây, có thể là 1 năm, 2 năm nữa, thì những tòa nhà như thế này sẽ được đập đi và xây dựng lại một thành phố đẹp hơn, sinh động hơn, hiện đại hơn và có nhiều dịch vụ phục vụ cho cư dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta sẽ đi dạo một vòng và tham quan khu vực này, xem không gian và vẻ đẹp của những tòa nhà cũ, những căn hộ chung cư cũ với 4 tầng mà mọi người đang sinh sống và làm việc. Ở phía dưới những chung cư như thế này thì sẽ có những quán cơm mà được các người dân ở trong khu vực họ sẽ làm những quán cơm bình dân, kiểu quán ăn gia đình để phục vụ cho người dân ở đây. Bây giờ là 4 giờ chiều nên là mọi người cũng đã dọn dẹp. Mọi người cũng có thể thấy trước mắt đây là phía sau của chung cư, ở phía trên 4 tầng thì gia đình nào cũng thế, họ cũng sẽ làm một cái lan can ra và bắt đầu rào chắn rất là kỹ. Mục đích là để phơi quần áo hoặc là chống trộm, để không bị kẻ gian vào lấy cắp đồ đạc. Ở phía dưới thì có nhiều chỗ để mọi người có thể tự mở cửa hàng buôn bán hoặc là để xe máy. Ở đây là một góc của chung cư. Mọi người có thể thấy dây điện thì không được sắp đặt một cách hệ thống, rất là lung tung và có rất là nhiều dây nhựa. Ở đây, ở một ngã tư của chung cư thì có một cô đang bán trái cây, không cần quầy hàng hay là gì, cô ấy chỉ cần một cái bàn và một cái ghế thì có thể bán trái cây phục vụ cho người dân ở đây. Cô ấy bán chuối, cam, quýt, đu đủ, những cái cây rất là giản dị và rất là gần gũi với người dân ở đây. Và cô gái đi xe máy thì cũng rất là đơn giản và rất là thuận tiện, chỉ cần dừng xe lại và có thể mua được một cái đu đủ. Mặc dù xe máy cô ấy vẫn đang còn nổ nhưng cô ấy vẫn có thể mua và lựa chọn những cái loại quả tốt nhất. Một nét văn hóa rất là độc đáo của Việt Nam, tiện lợi, nhanh chóng. Đây là cách mà mình rất là thích ở Việt Nam. Họ tùy ứng biến rất là nhanh trong việc giao dịch hay là mọi việc trong cuộc sống. Trước mặt các bạn đây là trường học trung học cơ sở Cánh Đa. Thì các bạn có thể thấy là rất là nhiều người lớn, phụ huynh họ đang xếp hàng và chuẩn bị đón con cái họ trở về với gia đình. Bây giờ là 5 giờ chiều. Thì đây là giờ cao điểm để giao thông ở Việt Nam bắt đầu hoạt động. Qua rất là nhiều năm rồi, từ năm 1972 thì đến giờ là hơn 50 năm. Và những chung cư này nhìn về ngoài bên ngoài thì cũng đang rất là chắc chắn và cứng cáp. Nhưng liệu bên ngoài nó như vậy, còn bên trong thì sao? Nó còn chắc chắn giống như bên ngoài không? Chút nữa thì chúng ta sẽ đi vào bên trong, có thể tham quan hành lang và một số khu vực ở bên trong những tòa nhà cũ như thế này để xem nó còn có thể tốt giống như ngày xưa hoặc là nó đã cũ kỹ, hư hại như thế nào. Một điều mình thấy rất là thú vị ở những tòa nhà thế này, các bạn có thể thấy cư dân ở đây họ trồng rất là nhiều hoa trang trí ở phía ngoài. Ở phía trước mắt bạn đây là cây hoa giấy, một loài hoa có thể sống ở khắp mọi nơi, rất là tốt. Trước mắt mình đây là một cái công viên rất là nhỏ để phục vụ cho cư dân ở đây. Buổi giờ này thì mọi người chưa ra sinh hoạt, nhưng có rất là nhiều cô bán những xe hàng rong, và không phải là xe hàng rong mà là những cô
có thể là cư dân hoặc là người ở gần đây họ đến và buôn bán, phục vụ cho cư dân ở đây, phục vụ cho mọi người có một cái buổi tối ăn nhanh lành mạnh. Ở bên này thì cô ấy đang bán bánh mì, và ở bên kia cô ấy bán trái cây. Mình nghĩ đó là cô ấy bán về quả mít. Ở bên này thì cô ấy bán những loại bánh bò bía, há cạo, những loại bánh ăn rất là nhanh. Mình là một người quan sát nên mình cũng không muốn đến để làm phiền cô ấy khi cô ấy đang bán hàng. Thì giống như mình đoán thì cô ấy là một người bán trái cây, bán mít, những quả mít rất là thơm. Đó là một trong những loại đặc sản của Việt Nam và ít nước trên thế giới này có thể có. Mình cũng rất là thích ăn mít. Nếu như các bạn đến Việt Nam tại thời điểm ngay bây giờ thì điều mà các bạn không thể điều mà các bạn thấy rất là bình thường đó là khắp mọi nẻo đường, khắp mọi hẻm hóc to nhỏ đều sẽ có lá cờ của Việt Nam treo khắp mọi nơi. Mình rất là thích những khung cảnh như thế này, rất là đẹp. Đây là một trong những con đường trên khu chung cư Thanh Đa này. Mặc dù những tòa nhà cũng đã rất là lâu năm và rất là cũ rồi, nhưng những con đường thì ở đây được làm mới và rất là tốt, luôn luôn được chăm sóc rất là kỹ. Mình rất là thích. Đây là khung cảnh của một khu chợ ở Thanh Đa. Bên dưới những tòa nhà 4 tầng và rất là luộm thuộm ở phía ngoài, thì phía dưới đây là chỗ mà mọi người buôn bán, trao đổi hàng hóa. Mục đích của những chợ này thì chủ yếu là phục vụ cư dân ở đây. Đây là một trong những nét văn hóa của Việt Nam, có thể bán hàng ở trên đường. Các bạn thấy ở những xe bán hàng của những cô ấy là phía trên đó là có rất là nhiều loại rau củ quả, và mọi người có thể dừng xe lại và mua một cách rất là nhanh chóng. Và đôi khi cô ấy chỉ cần một cái kệ thì cũng có thể bán được thịt gà ở ngay giữa lòng đường. Còn người bán hàng này thì không cần phải kệ, và anh ấy bày bán tất cả hải sản của mình như tôm, cá ở giữa lòng đường, và cô gái ấy dừng lại và trực tiếp thích loại nào và mua loại đó. Anh ấy bốc ngay và cân lên và đưa cho cô gái ấy một cách rất là nhanh chóng. Một nét văn hóa của Việt Nam. Mình nghĩ là anh ấy sẽ làm cá cho cô ấy, để cô ấy không cần phải về nhà phải bận tay bận chân cho việc làm thịt cá, và chỉ cần rửa sạch và sơ chế một chút là cô ấy đã có một bữa ăn rất là ngon và rất là nhanh. Một khu chợ rất là thú vị. Mọi người bày bán hàng hóa giữa đường. Anh ấy ngồi giữa đường và bán hàng luôn. Người mua cũng biết cách để xe ở đâu cho phù hợp và có thể lựa những món hàng của mình yêu thích với giá cả hợp lý, là có thể lựa chọn cho mình một món hàng. Một vẻ đẹp, một cái rất là hay ở Việt Nam. Đây là một địa điểm check-in rất là đẹp ở thành phố Hồ Chí Minh. Nếu như các bạn mà đang du lịch ở Việt Nam thì có thể đến địa điểm này. Mình đến một ngày trong tuần thì mọi thứ diễn ra một cách rất là bình thường. Không giống như những ngày lễ Tết thì mọi người có thể
xuống đường ra đây và chụp hình check-in, và cũng có một vài bạn trẻ có thể mặc áo dài và mặc những đồ make up để làm đẹp cho mình và gắn kết với những tòa nhà cũ của khu vực này để lưu lại những kỷ niệm để cho mọi người sau này có thể nhìn thấy. Bởi vì như trước mắt đây là những tòa nhà đang rất là đẹp, nhưng thời gian tới đây sẽ không còn. Mình quay lại video này chia sẻ đến mọi người không khí ở đây và những sự việc đang xảy ra để cho mọi người thấy được là ở đây đã từng có những thứ này. Một công viên cho khu vực chung cư Thanh Đa này. Công viên này cũng đã được quy hoạch từ rất là xưa, từ khi mà thành lập khu vực chung cư Thanh Đa, tức là từ những năm 70 khi họ xây dựng những chung cư này thì đã quy hoạch ra phục vụ cho người dân sinh sống và làm việc ở khu vực chung cư cũ này. Mặc dù qua thời gian đã hơn 50 năm nhưng mọi thứ vẫn giống như cũ. Có thể là đã thay đổi một chút về lát gạch hoặc là một chút cây cối trong không gian ở đây được trồng mới hơn, nhưng từ thời đó họ cũng đã tính đến việc là có một công viên để phục vụ cho mọi người sinh sống và làm việc, giải trí, ngồi nghỉ ngơi, tập thể dục. Mình rất là thích cái không gian ở đây vào buổi chiều, một buổi chiều rất là mát mẻ và có nhiều suy nghĩ trầm tư cho quá khứ và cũng có nhiều cái hy vọng cho tương lai. Tương lai là ở đây sẽ được thay đổi, được làm lại từ đầu, set up mà xây dựng lại những khu chung cư hiện đại hơn, chất lượng tốt hơn, phục vụ cho mọi người sinh sống. Và có thể là sẽ có nhiều sân vận động thể thao để làm cho thành phố Hồ Chí Minh ngày được phát triển tốt hơn. Đây cũng chỉ là một video nhỏ về địa điểm check-in mà mình sẽ làm ở Việt Nam. Mình hy vọng là sau khi các bạn xem video này thì các bạn có thể chia sẻ cho mình một chút về thông tin là các bạn đang xem video này ở đất nước nào và ngôn ngữ các bạn đang đọc là ngôn ngữ gì để mình biết được mình mang video này đã đến được đất nước đó, ngôn ngữ đó cho những con người ở rất là xa xôi Việt Nam có thể biết được một Việt Nam rất là giản dị, một Việt Nam rất là nhiệt tình, rất là thân thiện với mọi người trên thế giới. Mình cũng là một người công dân của Việt Nam và một người rất là yêu nước, mong muốn mang những gì đẹp nhất của đất nước Việt Nam cho mọi người trên thế giới biết được. Một Việt Nam tự do, một Việt Nam hòa bình và một Việt Nam đáng sống, đáng đến, đáng để tham quan. Không gian, mọi thứ ở đây cũng như mọi ngày. Mình hy vọng là sau này mọi thứ ở đây trở nên được tốt đẹp hơn, nhưng vẫn giữ lại được nền văn hóa của một Việt Nam linh động, hoạt bát. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Bây giờ mình sẽ đi một đoạn ngắn để cho mọi người thấy được không gian ở khu vực chợ này. Các bạn chỉ cần xem và cảm nhận không gian thực ở đây. Video mình đang quay là video 4K, âm thanh thật, chất lượng thật, cuộc sống thật, con người thật, hoạt động mọi người đều rất là chân thật. Và những lời và những ý muốn mình chia sẻ đến mọi người cũng là thật. Các bạn cũng có thể thấy trước mắt đó là một tòa nhà chung cư rất là hiện đại. Và không biết bao lâu nữa thì ở khu vực này sẽ có nhiều chung cư hiện đại như vậy.
để thay thế cho những chung cư cũ đã bị xuống cấp. Mình quên mất một điều, đó là đi lên đi lên phía trên, phía trong của những tòa nhà cũ này, và ở đây có một con đường để đi lên. Bây giờ mình sẽ đi lên để tham quan một chút. Ở đây hình như là không có thang máy và chỉ có đi bộ. Mọi người, đây là một gia đình rất là bình thường ở đây. Em nhỏ ấy đang có cửa. Đây là một con hẻm của chung cư, chúng ta có thể đi thẳng. Phía trên đây người ta có thể trồng hoa trên mái nhà. Và các bạn có thể thấy họ có thể đặt máy lạnh ở trên giàn tôn, trên cái mái nhà của người khác. Mình sẽ đi một vòng. Qua nhiều năm tháng thì chung cư này cũng đã được sửa chữa, sơn sửa rất là nhiều lần. Nhìn những bên cạnh tường đây thì các bạn thấy đó là tường này cũng mới được sơn lại cách đây chắc 1 năm hoặc 2 năm. Hoa. Ở phía trên những mái tôn này thì có rất là nhiều lá cây. Và đây là một những cánh cửa cũ ngày xưa. Đây là mình cũng rất là muốn lên cao, nhưng mà mình sẽ đứng ở đây để cho mọi người thấy được thực tế một cách sống động hơn, chân thật hơn. Gió đang thổi, trời chuẩn bị mưa. Mình sẽ đi xuống. Bây giờ mình có thể sẽ không nói thêm điều gì, bởi vì có thể nói thêm sẽ làm các bạn suy nghĩ nhiều hơn. Mình sẽ im lặng và đi dạo một chút để các bạn có thể cảm nhận được mọi thứ ở đây diễn ra một cách tự nhiên, theo cách các bạn quan sát qua ống kính của mình, chứ không phải qua lời mình nói. Mình sẽ đi chậm.
qua một đoạn mình vừa quay và không có nói chuyện với các bạn thì các bạn cũng có thể nhìn thấy được tất cả mọi thứ diễn ra một cách rất là bình thường, một cách rất là giản dị. Ở đây các bạn có thể chia sẻ cho mình biết được những điều các bạn có cảm nhận, cảm xúc của các bạn ra sao, ý kiến của các bạn như thế nào về khu vực này và cũng như video này, để mình có những điều mình có thể học được từ các bạn để có thể cải tiến được video tốt hơn, để hy vọng những video sau mình có thể chia sẻ được tốt hơn về Việt Nam, có thể là một địa điểm mới ở Hồ Chí Minh hoặc Việt Nam nếu như thuận tiện trên con đường mình đi làm. Và cảm ơn vì các bạn đã dành thời gian cho video này, một video không màu mè, cũng không có edit nhiều, một video rất là chân thực về Việt Nam, một cách sống động, một cách giản dị nhất có thể. Hy vọng là mình sẽ biết được các bạn ở trên thế giới nhiều hơn qua video này, và mong các bạn đừng quên đăng ký và subscribe kênh của mình để đạt được 1 triệu subscribe trong tương lai. Nếu như mình kênh của mình Check In Việt Nam có 1 triệu subscribe, đó là một thành quả rất là tốt cho bản thân mình. Mình hy vọng một ngày nào đó trong tương lai mình sẽ đạt được thành quả đó. Và để đạt được thành quả đó thì mình hy vọng trong video này các bạn có thể thực hiện ngay bằng cách là bấm like, comment những ý kiến của các bạn, và đừng quên bấm đăng ký kênh để có thể nhận được nhiều video tốt hơn, video hay hơn về Việt Nam tự do, hòa bình và đáng đến, đáng sống qua ống kính của mình, ống kính Check In Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp. Bye bye.